Rồi, Long Bonsai xin chào tất cả anh em nha. Xin lưu một cây cẩm thị mới với anh em. Đó, vị trí đây là 40 nha anh em. Khá to vậy chị nha anh em. Cao là 23 nha, từ mấy chậu lên nha anh em. 23. Bày táo là 45 nha anh em. Đây, từ đây qua đây là 45. Đây có độ cỏ rất là đẹp nha anh em. Cỏ siêu đẹp luôn. Khá hay luôn nha anh em. Cảm khá nhiều nha anh em. Đây, anh em có thể nhìn thấy rất nhiều. Khi trồng anh em xử lý đế lại nha anh em. Chùm bị ok luôn nha anh em, chùm hết bị luôn và thả bị từ từ nha anh em. Rất hay luôn nha anh em, rất đẹp. Đây, các lò lắc co rất đẹp nha. Rồi, cảm ơn anh em đã xem bài và ủng hộ.